Có một sự thật mà hầu như ai cũng hiểu nhưng lại không để tâm. Chúng ta sinh hoạt lệch nhịp ngày đêm quá nhiều, ăn muộn, ngủ muộn, thức khuya, ăn xong rồi nằm ngay, tất cả đều đã trở thành thói quen. Bởi giữa nhịp sống hiện đại, không phải ai cũng có thể ăn tối trước 7 giờ hay giữ lịch sinh hoạt đều đặn mỗi ngày. Người đi làm tăng ca, sinh viên thức học, người khuya mới rảnh xem phim, người hay buồn miệng lúc đêm khuya, mỗi hoàn cảnh một khác. Nhưng điểm chung là ăn khuya đã trở thành chuyện rất bình thường. Vấn đề là cơ thể con người được thiết kế để hoạt động theo một nhịp điệu tự nhiên. Dù bạn có sống nhanh hay bận rộn đến đâu, trong giai đoạn vài giờ trước thời điểm cơ thể bước vào chu kỳ ngủ sinh học, các cơ quan như hệ tiêu hóa, tim mạch và chuyển hóa năng lượng bắt đầu giảm hoạt động theo nhịp sinh học tự nhiên. Đây không phải điều nghe có vẻ đúng, mà là cơ chế được ghi lại rất rõ trong tài liệu của nhiều tổ chức nghiên cứu về giấc ngủ và đồng hồ sinh học. Cơ thể bước vào quá trình phục hồi, sửa chữa, điều chỉnh hormone và chuẩn bị cho một chu trình mới vào ngày hôm sau. Tuy nhiên, khi một bữa ăn xuất hiện vào thời điểm mà cơ thể không còn sẵn sàng tiếp nhận, mọi thứ phía trong sẽ phải thay đổi kế hoạch, và đây chính là lúc những xáo trộn thầm lặng diễn ra. Một buổi tối xem phim kéo dài đến 1 giờ sáng, bạn bắt đầu đói rồi đi tìm cái gì đó ăn. Có thể là một gói mì nóng, một phần cơm chiên, vài xiên nướng trước nhà, hoặc đơn giản là trái cây cho nhẹ bụng. Chúng ta thường nghĩ rằng miễn là mình ăn không quá nhiều thì sẽ không sao. Nhưng tiêu hóa không hoạt động theo cơ chế ăn ít thì nhẹ. Nó hoạt động theo thời điểm, trạng thái và mức độ sẵn sàng của cơ thể. Ở giai đoạn muộn của buổi tối, khi cơ thể chuẩn bị chuyển sang chu kỳ ngủ, dạ dày tiết ít enzyme tiêu hóa hơn, đường tiêu hóa giảm cử động, gan giảm tốc độ chuyển hóa, lưu lượng máu đến các cơ quan này cũng giảm vì cơ thể chuẩn bị nghỉ. Nghĩa là nếu bạn nạp thức ăn muộn, hệ tiêu hóa cần nhiều thời gian hơn để xử lý cùng một lượng thức ăn. Một bữa ăn bình thường có thể cần 3 đến 4 giờ để tiêu hóa. Nếu bữa đó nhiều dầu mỡ hoặc nhiều chất đạm, thời gian có thể kéo dài hơn. Nhưng điều khác biệt nằm ở chỗ, ban ngày cơ thể sẵn sàng cho điều đó, ban đêm thì không. Bạn có thể đi ngủ, nhưng dạ dày thì chưa thể. Nó vẫn phải tiếp tục co bóp tiết axit để phân giải thức ăn. Khi bạn nằm, tác dụng của trọng lực giảm, khiến axit trong dạ dày dễ trào ngược lên thực quản hơn, đặc biệt nếu vừa ăn xong. Điều này lý giải vì sao nhiều người ăn khuya dễ cảm thấy chua, nóng rát họng hoặc khó ngủ sâu. Đây không phải bệnh lý, đây là cơ chế sinh lý rất bình thường. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở dạ dày. Hệ thống chuyển hóa tiếp theo chịu ảnh hưởng chính là gan và tụy. Gan phải phân giải chất dinh dưỡng, lọc độc và xử lý các axit amin, chất béo, carbohydrate từ bữa ăn muộn. Tụy phải tiết insulin điều hòa đường huyết, nhưng vào buổi tối, độ nhạy insulin tự nhiên giảm xuống. Điều này được mô tả khá rõ trong các nghiên cứu về nhịp sinh học. Cơ thể ban đêm ít sẵn sàng với đường hơn ban ngày. Vì vậy cùng một lượng trái cây, ăn lúc 8 giờ tối khác với ăn lúc 1 giờ sáng. Mức đường huyết tăng lâu hơn, thời gian điều chỉnh kéo dài hơn, tụy phải làm việc thêm. Cuối cùng, một phần những công đoạn điều chỉnh này đều liên quan đến thận. Thận là cơ quan lọc máu và loại bỏ các chất thừa trong máu ra ngoài qua nước tiểu. Ban đêm, theo nhịp sinh học, tốc độ lọc của thận giảm, lưu lượng máu đến thận cũng giảm. Mục đích là để cơ thể nghỉ ngơi. Nhưng khi bạn ăn khuya, đặc biệt là ăn đậm đà, nhiều protein hoặc nhiều muối, lượng chất cần lọc không giảm mà còn tăng thêm. Thận vẫn thực hiện các chức năng lọc máu bình thường, nhưng vì lưu lượng máu đến thận ban đêm giảm theo nhịp sinh học, việc xử lý chất hòa tan có thể diễn ra chậm hơn. Đây không phải kiểu hại thận, mà chính xác là tăng gánh nặng làm việc trong khi cơ quan đáng lẽ được nghỉ. Tác động của nó không đến ngay lập tức, nhưng nếu lặp lại nhiều năm, cơ thể buộc phải thích nghi theo cách không có lợi. Đối với những người ăn mặn vào buổi tối, thận phải điều chỉnh thêm lượng natri trong máu. Điều này có thể khiến cơ thể giữ nước tạm thời, dẫn đến cảm giác mặt hơi sưng hoặc nặng vào buổi sáng. Đây là phản ứng sinh lý bình thường, không phải bệnh lý. Nếu bạn ăn nhiều thịt đỏ, nội tạng hoặc uống bia vào đêm muộn, những thực phẩm chứa nhiều purin, thì gan phải phân giải purin thành axit uric. Axit uric sau đó được thận thải ra ngoài. Ban ngày, quá trình này khá hiệu quả. Ban đêm, tốc độ lọc của thận có xu hướng chậm hơn, nên quá trình thải axit uric cũng ít hiệu quả hơn so với ban ngày. Đây không phải nguyên nhân trực tiếp gây bệnh, nhưng là một yếu tố góp phần vào tải chuyển hóa nếu thói quen kéo dài lâu dài. Còn với trái cây, điều nhiều người nhầm tưởng là ăn trái cây thay đồ ăn mặn là tốt hơn. Đúng là tốt hơn, nhưng không đồng nghĩa hoàn toàn phù hợp để ăn vào bất cứ thời điểm nào. Đường trong trái cây được xử lý chậm hơn vào ban đêm do độ nhạy insulin giảm. Nhưng ở người khỏe mạnh, thận vẫn lọc và tái hấp thu glucose như bình thường nếu đường huyết không vượt ngưỡng. Đây cũng là một dạng công việc tăng thêm vào thời điểm cơ thể đang trong chế độ nghỉ ngơi. Và cuối cùng là vấn đề dễ bị hiểu lầm, chuyện sỏi thận. Sỏi không hình thành chỉ sau vài lần ăn khuya, sỏi cần thời gian dài, tích tụ từ nhiều yếu tố, ít uống nước, ăn mặn, ăn nhiều đạm động vật, uống ít nước vào tối. Tuy nhiên,
Ăn mặn kéo dài là một yếu tố nhỏ có thể làm tăng canxi niệu và kết hợp với nước tiểu cô đặc vào ban đêm có thể góp phần làm tăng nguy cơ kết tinh, nhưng đây chỉ là một mắt xích rất nhỏ trong nhiều yếu tố gây sỏi. Tất cả những điều này đều không gây đau, không gây khó chịu tức thời và chính vì vậy chúng ta thường bỏ qua. Cơ thể không phản ứng mạnh không có nghĩa nó không bị ảnh hưởng. Nó chỉ âm thầm thích nghi, cố gắng duy trì trạng thái cân bằng, một khái niệm rất quan trọng trong sinh học mà ít người để ý. Nếu bạn nhìn cơ thể mình như một hệ thống làm việc liên tục, bạn sẽ thấy rõ ràng rằng vấn đề không nằm ở một lần ăn khuya mà nằm ở một thói quen kéo dài. Một bữa ăn muộn không gây hại, một tuần ăn khuya vài lần cũng không gây hại. Nhưng nếu bạn làm điều đó hàng tháng, hàng năm thì sự tích lũy nhỏ đó mới thật sự trở thành câu chuyện đáng nói. Những ghi nhận khoa học đều thống nhất một điều: ăn uống lệch đồng hồ sinh học khiến cơ thể phải làm việc ngoài giờ, và làm việc ngoài giờ lâu ngày sẽ khiến các cơ quan điều chỉnh theo cách không tối ưu. Không phải bệnh ngay, nhưng khỏe mạnh cũng không trọn vẹn. Sau tất cả những gì đã nói về tác động của ăn khuya lên hệ tiêu hóa, gan, tụy và thận, có lẽ điều hợp lý nhất không phải là bỏ ngay, cấm tuyệt đối hay ngừng 100%. Cuộc sống thật không đơn giản như vậy, ai cũng có công việc, lịch sinh hoạt, hoàn cảnh riêng. Nhiều người đi làm ca đêm, sinh viên học muộn, có người bận con nhỏ. Không phải ai cũng có thể ăn đúng giờ mỗi ngày. Vì vậy, giải pháp thực tế nhất luôn là điều chỉnh, chứ không phải ép buộc. Dưới đây là những cách giảm gánh nặng sinh học cho cơ thể nếu bạn buộc phải ăn muộn, được tổng hợp từ các hướng dẫn dinh dưỡng, tài liệu khoa học và các nghiên cứu về nhịp sinh học. 1. Ưu tiên bữa chính sớm hơn một chút, kể cả chỉ 30 phút. Bạn không cần phải ăn lúc 6 giờ như sách vở. Chỉ cần ăn sớm hơn bình thường 20 đến 30 phút đã giúp hệ tiêu hóa có thêm thời gian xử lý trước khi vào giai đoạn nghỉ. 2. Nếu buộc phải ăn khuya, hãy chọn thực phẩm dễ tiêu hóa. Các tài liệu về tiêu hóa cho thấy cơ thể xử lý tốt hơn khi đồ ăn. Ít dầu mỡ, ít muối, ít nặng bụng, giàu chất xơ hòa tan, không quá cay. Ví dụ, một bát cháo trắng, cháo yến mạch, một phần súp nhẹ, một quả chuối hoặc vài miếng trái cây ít đường, ổi, táo, bưởi, một ít sữa chua không đường, một ly sữa ấm. Nếu cơ thể bạn hợp, không dùng từ lành mạnh tuyệt đối vì tùy cơ địa mỗi người, nhưng đây là nhóm thực phẩm cơ thể xử lý nhẹ hơn về đêm. 3. Tránh ăn khuya đồ mặn, nướng, chiên hoặc nhiều đạm. Những nhóm này gây tăng tải cho thận, tăng tiết axit dạ dày, tiêu hóa lâu, giữ nước buổi sáng, tăng axit uric nếu dùng nhiều purin. Nói cách khác, khó tiêu về đêm hơn ban ngày. 4. Không nên ăn xong rồi nằm ngay. Theo khuyến cáo của nhiều tổ chức tiêu hóa, hãy đợi ít nhất 20 đến 30 phút trước khi nằm. Nếu buộc phải nằm, hãy nằm nghiêng trái, giảm trào ngược tạm thời. 5. Uống đủ nước trong ngày, nhưng hạn chế uống quá nhiều trước khi ngủ. Uống nước đủ giúp thận lọc tốt hơn. Tuy nhiên, uống quá nhiều nước ngay trước khi ngủ có thể làm gián đoạn giấc ngủ. 6. Giữ thời điểm đi ngủ cố định. Nhịp sinh học ổn định giúp tiêu hóa, đào thải, điều hòa hormone hoạt động tốt hơn. Không cần hoàn hảo, chỉ cần ổn định hơn hôm qua. 7. Hiểu đúng, không tự trách mình. Thói quen không thay đổi trong một ngày, một tuần. Mục tiêu không phải chấm dứt ăn khuya, mà là giảm tần suất, giảm mức độ, giảm tác động. Nếu bạn thấy những điều trong video này giúp bạn hiểu rõ hơn về cơ thể hoặc giúp bạn nhìn lại một chút thói quen hàng ngày của mình thì đừng quên nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Trên kênh này, mình luôn cố gắng chia sẻ những kiến thức dựa trên tài liệu khoa học, có kiểm chứng và được diễn giải theo cách dễ hiểu nhất có thể. Video chỉ mang tính chất giáo dục, tham khảo nhằm giúp người xem hiểu cơ chế hoạt động của cơ thể và nắm rõ hơn về sức khỏe dưới góc nhìn khoa học. Video không thay thế cho tư vấn y khoa cá nhân, không nhằm mục đích chẩn đoán, điều trị, kê đơn hay hướng dẫn sử dụng bất kỳ sản phẩm hoặc thuốc nào.